Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 18 tháng 8. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Khu vực eo biển Đài Loan tiếp tục dậy sóng với màn khuấy đảo của Trung Quốc khi nước này đã thực hiện các cuộc tập trận bắn đạn thật ở khu vực phía đông nam và tây nam Đài Loan vào hôm 17 tháng 8. Ngay sau đó, Đài Bắc cho biết đã thiết lập các kế hoạch ứng phó trước màn uy hiếp từ phía bên kia eo biển. Bất chấp những màn răn đe, thị uy từ phía đại kình địch Trung Quốc, Hoa Kỳ vẫn thản nhiên tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ ngoại giao với Đài Loan bằng việc khuyến khích mỗi bang thành lập văn phòng đại diện tại Đài Loan. Việc Mỹ bán vũ khí với các hợp đồng tỷ đô cho Đài Loan khiến Trung Quốc tiếp tục nổi cơn tam bành. Bắc Kinh vừa nhắc nhở lại các cam kết của Hoa Kỳ trong quá khứ và yêu cầu Mỹ ngừng bán thiết bị quân sự cho hòn đảo. Mặc cho những đe dọa từ phía bên kia eo biển, Đài Loan vẫn đang nỗ lực tăng cường sự hiện diện trên chính trường quốc tế và đã nhận được sự ủng hộ của một số quốc gia, trong đó có Honduras. Những thông tin đáng chú ý khác, Trung Nga bắt tay giúp Taliban xây dựng chính quyền. Anh muốn thảo luận với G7 về tình hình Afghanistan càng sớm càng tốt. Quốc hội Liban sắp nhóm họp về cuộc khủng hoảng nhiên liệu. Bờ biển Nga bắt đầu chiến dịch tiêm phòng Ebola. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được SBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Khu vực eo biển Đài Loan tiếp tục dậy sóng với màn khuấy đảo của Trung Quốc khi nước này đã thực hiện các cuộc tập trận bắn đạn thật ở khu vực phía đông nam và tây nam Đài Loan vào hôm 17 tháng 8. Ngay sau đó, Đài Bắc cho biết đã thiết lập các kế hoạch ứng phó trước màn uy hiếp từ phía bên kia eo biển. Phát ngôn viên cơ quan phòng vệ Đài Loan Sử Thuận Văn cho biết đã nắm rõ diễn biến ở vùng biển và không phận quanh hòn đảo cũng như ở eo biển Đài Loan, đồng thời nhấn mạnh Đài Bắc đã có phương án đối phó tùy theo tình hình thực tế. Trong khi đó, ông Tô Tử Vân, nhà phân tích tại Viện Nghiên cứu Phòng vệ và An ninh Đài Loan nói với CNA rằng các cuộc tập trận của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BOA hôm 17 tháng 8 nhằm ngăn cản Hoa Kỳ tiến vào Biển Đông qua eo biển Ba Sĩ, tuyến đường thủy nối giữa miền Nam Đài Loan và miền Bắc Philippines. Trước đó, phát ngôn viên của Bộ Tư lệnh Quân khu phía Đông Trung Quốc cho biết BOA đã tiến hành các cuộc tập trận trên biển và trên không phía Tây Nam và Đông Nam Đài Loan nhằm nâng cao khả năng phối hợp chiến đấu giữa các nhóm tàu chiến, máy bay chống tàu ngầm và tiêm kích. Đồng thời, BOA cũng nhấn mạnh các cuộc tập trận là phản ứng cần thiết của Trung Quốc đối với sự thông đồng và các hành động khiêu khích gần đây giữa lực lượng đòi độc lập của Đài Bắc và Washington. Bất chấp những màn răn đe thị uy từ phía đại kình địch Trung Quốc, Hoa Kỳ vẫn thản nhiên tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ ngoại giao với Đài Loan. Hôm 16 tháng 8, một tổ chức phi lợi nhuận hỗ trợ chính quyền các bang của Mỹ đã thông qua một nghị quyết khuyến khích mỗi bang thành lập văn phòng đại diện tại Đài Loan và ký kết các thỏa thuận công nhận giấy phép lái xe lẫn nhau. Nghị quyết về tăng cường mối quan hệ giữa Hoa Kỳ và Đài Loan đã được thông qua tại cuộc họp của Ủy ban điều hành hội nghị khu vực phía Đông thuộc Hội đồng Chính phủ Hoa Kỳ. Nghị quyết trên khuyến khích mỗi bang thành lập văn phòng đại diện tại Đài Loan để tăng cường quan hệ kinh tế và thương mại song phương, đồng thời thúc đẩy hợp tác kinh doanh giữa các khu vực khác nhau của Hoa Kỳ và hòn đảo. Đồng thời, nghị quyết cũng mở đường để hai bên đạt được các thỏa thuận cùng công nhận giấy phép lái xe của nhau để tạo điều kiện cho công dân hai bên có thể di chuyển dễ dàng. Đài Loan đã ký thỏa thuận công nhận giấy phép lái xe chung với 35 bang của Hoa Kỳ kể từ năm 2013. Hơn 16.000 công dân Hoa Kỳ và Đài Loan đã được hưởng lợi từ chính sách trên. Bên cạnh đó, văn bản này cũng là minh chứng cho nỗ lực của Mỹ trong việc bật đèn xanh để Đài Loan tham gia các tổ chức quốc tế như Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO và Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol. Về thương mại, nghị quyết nhắc lại cuộc họp giữa Hoa Kỳ và Đài Loan diễn ra theo Hiệp định Khung về Thương mại và Đầu tư vào tháng 6 vừa qua đã giúp tăng cường hợp tác chuỗi cung ứng trong các ngành công nghiệp, từ chất bán dẫn đến xe điện đến vaccine và mở đường cho việc bắt đầu đàm phán ký kết Hiệp định Thương mại song phương BTA. Được thành lập vào năm 1933, Hội đồng Chính phủ Hoa Kỳ là một hiệp định thương mại và nghề nghiệp phi lợi nhuận ở Hoa Kỳ. Đây cũng là một diễn đàn mang tính khu vực nhằm thúc đẩy việc trao đổi ý tưởng để giúp các quan chức nhà nước định hình chính sách công. Không chỉ đẩy mạnh hợp tác với Đài Loan trên lĩnh vực thương mại và bắt cầu để hòn đảo tăng cường ngoại giao quốc tế, thời gian gần đây Mỹ còn liên tục hỗ trợ sức mạnh quân sự cho Đài Loan, điển hình là việc bán vũ khí với các hợp đồng tỷ đô cho hòn đảo. Những hành động này liên tiếp khiến Bắc Kinh nổi cơn tam bành. Tranh thủ lúc Mỹ sa chân ở chảo lửa Afghanistan, Trung Quốc đã nhanh chóng làm lung lạc mối quan hệ giữa Mỹ Đài bằng việc cảnh báo Đài Loan rồi sẽ bị Hoa Kỳ đem con bỏ chợ như quốc gia Trung Á. Chưa hết, Bộ Ngoại giao Trung Quốc còn liên tục chỉ trích hành động bán vũ khí tiếp tay cho Đài Bắc của Hoa Kỳ.
Phát ngôn viên Hoa Xuân Ánh nhắc lại, 42 năm trước, Trung Quốc và Hoa Kỳ thiết lập quan hệ ngoại giao trên cơ sở tôn trọng chính sách một Trung Quốc. Và 39 năm trước, hai nước đã cùng nhau phát hành thông cáo chung 17 tháng 8, trong đó Mỹ cam kết sẽ hạn chế bán vũ khí cho Đài Loan, cả về chất lẫn lượng và sẽ giảm dần việc bán vũ khí cho hòn đảo này. Nhưng trên thực tế, phía Hoa Kỳ thường xuyên phá vỡ lời hứa. Họ thiết lập những hoạt động ngoại giao chính thức với khu vực Đài Loan của Trung Quốc, bán tất cả các loại vũ khí cho Đài Loan và giúp Đài Loan mở rộng cái gọi là không gian quốc tế. Chính phủ Mỹ đã bán vũ khí trị giá gần 70 tỷ đô la cho Đài Loan trong 39 năm qua. Cách đây không lâu, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã công bố kế hoạch bán vũ khí trang thiết bị cho Đài Loan với trị giá khoảng 750 triệu đô la. Trước những hành động khiêu khích từ phía Mỹ, Trung Quốc đã phản ứng mạnh mẽ và kiên quyết bảo vệ chủ quyền cùng lợi ích an ninh của mình, bà Hoa nói tiếp. Phát ngôn viên Trung Quốc cũng khẳng định rằng thông cáo chung 17 tháng 8, thông cáo Thượng Hải và thông cáo về việc thiết lập quan hệ ngoại giao là nền tảng chính trị cho mối quan hệ Mỹ-Trung. Về cốt lõi, chúng đều tuân thủ chính sách một Trung Quốc và Bắc Kinh yêu cầu Washington cần tôn trọng và tuân thủ các thông cáo chung này. Bà Hoa tiếp tục, giải quyết vấn đề Đài Loan và thống nhất hoàn toàn đất nước là nguyện vọng chung của tất cả người dân Trung Quốc. Do đó, chúng tôi sẽ thực thi các biện pháp cần thiết chống lại sự can thiệp của nước ngoài, cũng như hành động ly khai của một số lực lượng trên hòn đảo Đài Loan. Không ai được đánh giá sai về quyết tâm, ý chí kiên định và năng lực mạnh mẽ của nhân dân Trung Quốc trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia. Dù Mỹ bán bao nhiêu vũ khí cho Đài Loan, cũng không thể ngăn chặn quá trình thống nhất lãnh thổ của Trung Quốc. Bà nhấn mạnh Mỹ cần tránh làm tổn hại thêm quan hệ hai nước bằng việc chấm dứt thiết lập ngoại giao chính thức với Đài Loan, ngừng các hợp tác quân sự và bán vũ khí cho Đài Bắc, cũng như phản đối việc Đài Loan đòi độc lập. Bất chấp những màn đe dọa từ phía bên kia eo biển, Đài Loan vẫn đang nỗ lực tăng cường sự hiện diện trên chính trường quốc tế và đã nhận được sự ủng hộ của một số quốc gia, trong đó có Honduras. Hôm 17 tháng 8, khi trả lời với cơ quan truyền thông của quốc gia Trung Mỹ, Thứ trưởng Ngoại giao Đài Loan Alexander Yiu đã ca ngợi mối quan hệ giữa hai bên. Ông Yiu cho biết Đài Loan, Honduras đã hợp tác trong nhiều lĩnh vực, bao gồm văn hóa và giáo dục, khắc phục hậu quả do thiên tai, phòng chống dịch bệnh, trao đổi kinh tế và thương mại, cũng như bảo vệ môi trường. Vị Thứ trưởng cũng cho biết quốc gia Trung Mỹ đã ủng hộ việc Đài Loan tham gia vào các tổ chức quốc tế và gửi lời cảm ơn chính phủ Honduras. Ông Yiu khẳng định Đài Loan luôn ủng hộ Honduras và sẽ đóng góp vào sự phát triển của quốc gia này. Đồng thời, ông khẳng định hai bên sẽ tiếp tục là đối tác đáng tin cậy của nhau. Honduras là một đồng minh Trung Mỹ quan trọng của Đài Loan. Hai bên vừa cùng nhau kỷ niệm 80 năm thiết lập quan hệ ngoại giao. Trong khi đó, Trung Quốc đang thực hiện nhiều chiến lược ngoại giao khiến giới chức các nước trở tay không kịp, điển hình là với trường hợp Afghanistan. Từ chỗ ủng hộ chính quyền Kabul, Trung Quốc đã nhanh chóng tay bắt mặt mừng với Taliban và kêu gọi Nga cùng giúp lực lượng này xây dựng chính quyền. Hôm 17 tháng 8, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov đã có cuộc điện đàm trao đổi quan điểm của hai bên về tình hình Afghanistan hiện nay, sau khi chính phủ Kabul sụp đổ và Taliban tuyên bố chiến thắng. Ông Vương nói rằng Trung Quốc và Nga cần tăng cường liên lạc và phối hợp để củng cố và duy trì lợi ích hợp pháp của hai nước ở quốc gia Trung Á này, bao gồm việc bảo vệ các công ty, tổ chức và nhân sự. Bắc Kinh và Moscow cũng nên làm việc cùng nhau để khuyến khích Taliban xây dựng một bộ máy chính trị toàn diện, cũng như các chính sách đối ngoại tích cực, đồng thời đảm bảo rằng chính phủ Afghanistan mới sẽ được duy trì cam kết chống chủ nghĩa khủng bố. Ông Vương nhấn mạnh cần phải tránh trường hợp Afghanistan trở thành nơi trú ẩn an toàn cho những kẻ khủng bố và chủ nghĩa cực đoan. Đáp lại, Ngoại trưởng Lavrov cho rằng sự chuyển giao quyền lực ở Afghanistan gây ra nhiều quan ngại cho an ninh toàn cầu. Tuy nhiên, Moscow sẵn sàng phối hợp cùng Bắc Kinh ứng biến với tình hình để bảo vệ lợi ích hai nước. Sau khi điện đàm với Thủ tướng Đức Angela Merkel hôm 17 tháng 8, Thủ tướng Anh Boris Johnson dự định tổ chức một cuộc họp trực tuyến với các nhà lãnh đạo G7 trong thời gian sớm nhất để thảo luận về tình hình ở Afghanistan. Văn phòng Thủ tướng Anh cho biết, cả hai nhà lãnh đạo quyết tâm sử dụng sức ảnh hưởng song phương và đa phương của mình để khuyến khích các cộng sự quốc tế hợp tác đối phó với những thách thức mới sau khi chính phủ Kabul sụp đổ và Afghanistan có nguy cơ rơi vào một cuộc nội chiến. Ông Boris Johnson đã nhấn mạnh sự cần thiết trong việc thống nhất các tiêu chuẩn quốc tế về nhân quyền mà bất kỳ chính phủ nào ở Afghanistan cũng phải tuân theo. Ông dự định sẽ nhóm họp trực tuyến với các nhà lãnh đạo G7 để thảo luận về vấn đề này càng sớm càng tốt. Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, Quốc hội Liban dự kiến sẽ nhóm họp vào ngày 20 tháng 8 tới để thảo luận giải pháp xử lý cuộc khủng hoảng nhiên liệu khiến đất nước gần như tê liệt và gây ra hàng loạt cuộc bạo lực trên khắp cả nước.
Trước đó, một cuộc đụng độ đẫm máu xảy ra gần một trạm xăng ở thủ đô Beirut khi lực lượng an ninh nước này đang cố gắng trấn áp một người đàn ông đang hôi của nhiên liệu. Nhân chứng cho biết các tay súng đã bắn ra ít nhất một quả tên lửa chống tăng về phía đám đông và gây ra nhiều thương vong. Cuộc khủng hoảng nhiên liệu ngày càng tồi tệ đã đánh gục kinh tế của quốc gia Trung Đông này và dẫn đến tình trạng mất điện diện rộng. Một số bệnh viện, tiệm bánh và doanh nghiệp phải giảm quy mô hoặc đóng cửa. Một quan chức cấp cao của Liên Hợp Quốc cho biết nguồn cung cấp nước và các dịch vụ y tế thiết yếu đã bị đe dọa, cảnh báo về một thảm họa nhân đạo. Mayat Robdi, điều phối viên nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Liban cho biết tình hình đang ngày càng xấu đi và chính phủ phải có một giải pháp tức thời để ổn định đất nước nếu không muốn sụp đổ. Tuần trước, Ngân hàng Trung ương đã thông báo rằng họ không còn khả năng tài trợ cho việc nhập khẩu xăng và dầu diesel do tỷ giá hối đoái ngày càng cao, qua đó đặt dấu chấm hết cho kế hoạch trợ cấp mà chính quyền Beirut đã đưa ra nhằm ổn định tình hình. Mặc dù đang phải đối mặt với khủng hoảng, Liban vẫn đang trong tình trạng vô chính phủ khi chưa thành lập được nội các mới kể từ khi Thủ tướng Hassan Diab từ chức sau vụ nổ cảng Beirut kinh hoàng năm ngoái. Trong khi đó, Seyed Hassan Nasrallah, người đứng đầu nhóm Hezbollah do Iran hậu thuẫn, cho biết họ sẽ sớm nhập khẩu dầu diesel và xăng từ Iran nhằm ổn định đất nước. Không chỉ chống chọi với đại dịch Covid-19, bờ biển Nga còn phải đối mặt với đợt bùng phát của virus Ebola. Hôm 16 tháng 8, nước này đã bắt đầu tiêm ngừa Ebola cho các nhân viên y tế sau khi ghi nhận trường hợp nhiễm virus chết người sau 2 thập kỷ vắng bóng. Bệnh nhân là một phụ nữ 18 tuổi nhập cảnh từ nước láng giềng Guinea. Hôm 17 tháng 8, phát ngôn viên của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Tariq Yasarivic cho biết bệnh nhân trên đã xuất hiện các triệu chứng sớm của Ebola trong vòng 5 ngày kể từ khi nhập cảnh bờ biển Nga. Hiện tại, cơ quan y tế nước này đang tích cực truy vết và sàng lọc những người tiếp xúc gần. Khoảng 200 nhân viên y tế và nhiều bệnh nhân từ bệnh viện ở Abidjan, nơi người phụ nữ nhập viện, đã được tiêm phòng. Bộ Y tế cho biết họ đang hướng đến việc tiêm chủng cho 2.000 người vào thứ Tư, ngày 18 tháng 8. Ebola lây lan qua tiếp xúc với chất dịch cơ thể của những người mắc bệnh. Các quan chức y tế cố gắng ngăn chặn dịch lây lan bằng cách theo dõi và tiêm chủng sớm cho những người tiếp xúc với các trường hợp đã được xác nhận. WHO cho biết họ rất lo ngại về hiện diện của virus ở Abidjan, một thành phố đông dân cư với hơn 4 triệu người. Tỷ lệ tử vong của Ebola là hơn 70%, mặc dù vaccine và các phương pháp điều trị mới đã chứng tỏ hiệu quả cao trong việc giảm tỷ lệ tử vong. Người phát ngôn của WHO cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy trường hợp hiện tại ở bờ biển Nga có liên quan đến đợt bùng phát trước ở Guinea. Trong khoảng thời gian từ năm 2014 đến 2016, dịch Ebola bắt nguồn từ Đông Nam Guinea trước khi lan sang Liberia và Sierra Leone đã khiến cho 11.300 người chết và hàng nghìn người vẫn còn di chứng cho đến tận ngày nay. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.